nó sẽ mãi mãi không thoải mái. Còn có những việc trong tay dù cố gắng vẫn không được. Em là giấc mơ mà anh đã xây trong đã xoay. Chẳng cố gắng rất là nhiều nhưng đành đối diện với thực tại. Mây ngừng bay cho ngày em nói lời chia tay. Vứt bỏ tất cả và em quyết định rằng hai chúng mình phải chia tay. Chim thôi tung bay, nhành cây thôi lung lay. Bàn tay anh nắm thật chặt nhưng rồi em cũng đã dằn lòng vung tay. Anh là áp lực khiến cho em phải đấu tranh. Những lời nói, những cử chỉ đều làm em phải suy nghĩ. Và sự im lặng từ em cũng khiến anh phải suy nghĩ. Đến lúc hiểu ra được thì chúng ta không còn là tri kỷ. Nụ hôn anh mắt bờ môi ngày xưa giờ đâu nữa, khi mà anh viết thật nhiều chỉ khiến tâm hồn tổn thương. Tâm này đâu nữa, liều thuốc chết vẫn cháy, khói thuốc làm mắt cay. Chút tàn cứ rơi rớt và anh mất em ở trong tay. Có những lúc anh muốn bên em một lần nữa thôi người yêu ơi. Tình yêu đã trở về nhau mà tại sao tình ta đã cay. Muốn quên đi hình bóng nơi em để không còn là nỗi đau. Sẽ không còn hạnh phúc rồi vì em đã bước đi. Cũng 3 tháng rồi hai chúng ta không gặp mặt. Không biết giờ gặp nhau thì sẽ mỉm cười hay thật lặng. Yêu thương thâm thiết mà giờ lại ngại vậy sao? Con tim cho nhau say đắm để giờ con tim lạnh vậy sao? Em không còn bước đi bên anh nữa. Phần cuộc tình ấy cũng tại anh mà giờ đã chia ra thành hai. Gió vẫn cứ thổi và cuộc tình đẹp dần đổi màu. Em đã buông tay mà trong khi anh vẫn luôn chìm đắm trong nhiều lỗi lầm. Không kiềm chế được những tình cảm để quên mất đi những hình ảnh làm tổn thương trái tim một người con gái cho lệ hoen ướt mi. Tình cảm dần phai hết đi, khi nhận ra được thì em đã dằn lòng mà quay lưng bước đi. Đêm lạnh không quên em, đôi môi như muốn nhắc tên em. Cố quên em điều đó như là không thể khi mà trái tim còn rất yêu em. Nhịp biết như phiêu thêm là lúc anh ra cứ thế lẫn lộn vang trong đêm. Em sẽ là ai và anh cũng sẽ là ai. Tình yêu say đắm thơ mộng tại sao lại chẳng phải là hai. Ai cũng được học 1 cộng 1 sẽ bằng 2. Giờ đang trải nghiệm thực tại và anh cảm nhận đó là sai. Có những lúc anh muốn bên em một lần nữa thôi người yêu ơi. Tình yêu đã trở về nhau mà tại sao tình ta đã cay. Có những ước mơ nó sẽ mãi mãi không thoải mái. Còn có những việc trong tay dù cố gắng vẫn không được. Em là giấc mơ mà anh đã xây trong đã xoay. Chẳng cố gắng rất là nhiều nhưng đành đối diện với thực tại. Mây ngừng bay cho ngày em nói lời chia tay. Vứt bỏ tất cả và em quyết định rằng hai chúng mình phải chia tay. Chim thôi tung bay, nhành cây thôi lung lay. Bàn tay anh nắm thật chặt nhưng rồi em cũng đã dằn lòng vung tay. Anh là áp lực khiến cho em phải đấu tranh. Những lời nói, những cử chỉ đều làm em phải suy nghĩ. Và sự im lặng từ em cũng khiến anh phải suy nghĩ. Đến lúc hiểu ra được thì chúng ta không còn là tri kỷ. Nụ hôn anh mắt bờ môi ngày xưa giờ đâu nữa, khi mà anh viết thật nhiều chỉ khiến tâm hồn tổn thương. Tâm này đâu nữa, liều thuốc chết vẫn cháy, khói thuốc làm mắt cay. Chút tàn cứ rơi rớt và anh mất em ở trong tay. Có những lúc anh muốn bên em một lần nữa thôi người yêu ơi. Tình yêu đã trở về nhau mà tại sao tình ta đã cay. Muốn quên đi hình bóng nơi em để không còn là nỗi đau. Sẽ không còn hạnh phúc rồi vì em đã bước đi. Cũng 3 tháng rồi hai chúng ta không gặp mặt. Không biết giờ gặp nhau thì sẽ mỉm cười hay thật lặng. Yêu thương thâm thiết mà giờ lại ngại vậy sao? Con tim cho nhau say đắm để giờ con tim lạnh vậy sao? Em không còn bước đi bên anh nữa. Phần cuộc tình ấy cũng tại anh mà giờ đã chia ra thành hai. Gió vẫn cứ thổi và cuộc tình đẹp dần
hết đi. Khi nhận ra được thì em đã dằn lòng mà quay lưng bước đi. Đêm lạnh không bên em, đôi môi như muốn nhắc tên em. Cố quên em điều đó như là không thể khi mà trái tim còn rất yêu em. Nhịp biết như phiêu thêm lại rơi, anh rap cứ thế lẫn lộn vang trong đêm. Em sẽ là ai và anh cũng sẽ là ai? Tình yêu xây đắp thơ mộng tại sao lại chẳng phải là hai? Ai cũng được học 1+1 sẽ bằng 2. Giờ đây trải nghiệm thực tại và anh cảm nhận đó là sai, đó là sai, đó là sai, đó là sai. Có những lúc anh muốn bên em một lần nữa thôi người ơi. Tình yêu đã trở về nhau mà tại sao tình ta đã cay? Có những ước mơ nó sẽ mãi mãi không thoải mái, còn có những việc trong tay dù cố gắng vẫn không đến. Em là giấc mơ mà anh đã xây trong đã xoay chẳng cố gắng rất là nhiều nhưng đành đối diện với thực tại. Mây ngừng bay cho ngày em nói lời chia tay, vứt bỏ tất cả và em quyết định rằng hai chúng mình phải chia tay.